Chào mừng các bạn trở lại với Thiên Đường Mì Gói tự phục vụ. Lấy ngay chiếc khay màu cam năng động và chuẩn bị cho một chuyến phiêu lưu ẩm thực nào. Hoa cả mắt luôn. Phải chọn gì đây ta? À ha, đây rồi, chân ái của ngày hôm nay, mì ginza mân vị cay nhẹ. Hôm nay mình sẽ chơi hệ phô mai béo ngậy. 1 lát, 2 lát, chất lượng chưa? Ok, xong phần chuẩn bị. Giờ thì ra bàn tác chiến thôi. Sẽ gói mì nào? Cho vắt mì vào nồi. Tiếp theo là gói súp đậm đà và gói rau củ sấy. Và tất nhiên, 2 lát phô mai thần thánh lót đáy. Lát còn lại để lên trên cùng. Giờ thì mang em nó ra bếp tự động thôi. Thêm một ít thịt hộp sip cắt dày nữa, tập in ngập tràn, đặt lên bếp, bấm nút và chờ đợi thành quả. Trong lúc đó, mình đi lấy một ít kim chi và củ cải vàng giòn rụm để ăn kèm cho đúng bài. Tìm, mì đã chín rồi đây. Trời ơi nhìn kìa, nước dùng vàng óng, sánh mịn vì phô mai đã tan chảy hoàn toàn.